Rồi đầu video Hiền chào cả nhà nha. Hôm nay Hiền cũng dẫn đi bẫy bìm bịp nha cả nhà. Bữa nay Hiền đi là à, con chim mới của Hiền nữa nha, với một cái lục hai cánh. Bữa nay Hiền đi cũng gần nhà nha cả nhà. Hiện tại là Hiền ở đây. Cái này là cái trường đại học của FPT nha, của Cần Thơ á. Ở đây là đằng đẵng là cái cầu Rau Gông, đằng đó đó. Hồi chắc Hiền có lẽ Hiền vẽ cái đường đó, Hiền chạy dài dài vô trong vườn mép cái đường ở trong đó đó, để Hiền kiếm cội Hiền quýnh dài kèo. Rồi cả nhà mà xem clip Hiền thấy hay á, cả nhà đăng ký cho Hiền một lượt đăng ký nha cả nhà, tạo động lực Hiền đi đây đó nhiều hơn ha. Chắc có lẽ vài bữa nữa là Hiền chắc đi một chuyến hơi xa nha, là đi từ Cần Thơ rồi qua Đình Khao, qua Phà Tân Phú, chạy dài xuống Bình Đại, xuống tới biển của thằng biển Thừa Đức nha luôn cả nhà. Là Hiền bữa đó là Hiền đi quýnh dài dài tới đâu là Hiền quýnh dính, Hiền thả chim hết luôn á. Rồi Hiền cũng chào cả nhà nha, để Hiền vô cội, Hiền kiếm cội Hiền vô cội cả nhà. Thế này Hiền mới vô tới cội nha cả nhà. Rồi Hiền cũng đại trong cái lùm chuối này, không biết coi bên đây có út vườn đã lắm. Rồi Hiền cũng mời cả nhà xem clip nha.
Chín con nha cả nhà. Cái này sao nghe có một con một rồi sao sao không nghe nó trả lời quéo gì chứ, tiếng hay tiếng à. Ok. Rồi cái này con mái đá cả nhà ơi. Rồi Hiền úp máy Hiền đi kèo khác nha cả nhà. Cây này Hiền mới vô tới cội nha cả nhà. Ở đây bụi chuối lùm đẹp lắm. Để Hiền cũng thử coi có chim không nha. Rồi Hiền cũng mời cả nhà xem clip nha.
Con về nha cả nhà. Nó đá hồi nào luôn không hay nữa trời. Cái gì mà đá không nữa trời. Ít ít kêu mà về đá chứ. Thôi cũng mình nút máy đi kèo khác nha. Rồi chắc Hiền cũng kết thúc clip ở đây nha cả nhà. Hiện tại Hiền ở ngoài vườn. Bữa nay Hiền đi trong cái trường đại học FPT của Cần Thơ á. Rồi Hiền ghé vô một chút nè, Hiền quýnh cũng được mấy kèo. Hiền đi là bữa nay con chim mới nha, với một cái lục giả hai mặt nha. Ở đây người ta trồng gì? Cà quá trời luôn rồi cả nhà. Hồi nãy Hiền quýnh bên cục vườn đó đó. Rồi nói chung ra bữa nay thì Hiền đi chút Hiền chắc cũng về cả nhà ơi. Tại vì Tết nhất rồi công chuyện cũng lu bu hết trơn à. Rồi cả nhà mà xem clip Hiền thấy hay á, rồi mà nếu có thương mến Hiền cả nhà đăng ký cho Hiền một lượt đăng ký nha. Chắc có lẽ vài ba bữa nữa Hiền sắp xếp cũng đi một chuyến từ Cần Thơ tới cửa biển Thừa Đức nha cả nhà, là của thằng nó nằm về của thằng Bình Đại nha cả nhà. Là Hiền đi quýnh từ đây qua bển có nhiêu Hiền thả hết á. Rồi Hiền cũng chào cả nhà nha.